Trên thế gian, không luyến ái là hạnh phúc. Udana. Chương 4. Sau khi thành đạo. Trong buổi sáng, ngay trước ngày thành đạo, lúc Bồ Tát ngồi dưới gốc cây cổ thụ Achapala gần cội Bồ Đề, thì có một bà giàu lòng quảng đại tên là Sachata thình lình dâng đến Ngài một vật thực bằng gạo với sữa mà bà đã công khó tự tay tỉ mỉ làm lấy. Sau khi thọ xong bữa ăn có nhiều chất dinh dưỡng ấy, Đức Phật nhịn đói luôn suốt 7 tuần nhật. Ngài trải qua thời gian 49 ngày yên lặng để suy niệm, quanh quẩn dưới gốc cây Bồ Đề. Tuần lễ đầu tiên, suốt thời gian 7 ngày đầu tiên sau khi thành đạo, Đức Phật ngồi không lay động dưới tàn cây Bồ Đề để chứng nghiệm hạnh phúc giải thoát. Trong đêm cuối tuần, Ngài xuất thiền và suy niệm về thập nhị nhân duyên, theo chiều xuôi như sau. Khi có cái này, nguyên nhân, thì cái này, hậu quả có. Với sự phát sanh của cái này, nhân, cái này phát sanh, quả. Tùy thuộc nơi vô minh, hành thiện và bất thiện phát sanh. Tùy thuộc nơi hành, thức phát sanh. Tùy thuộc nơi thức, danh sắc phát sanh. Tùy thuộc nơi danh sắc, lục căn phát sanh. Tùy thuộc nơi lục căn, xúc phát sanh. Tùy thuộc nơi xúc, thọ phát sanh. Tùy thuộc nơi thọ, ái phát sanh. Tùy thuộc nơi ái, thủ phát sanh. Tùy thuộc nơi thủ, hữu phát sanh. Tùy thuộc nơi hữu, có sanh. Tùy thuộc nơi sanh, phát sanh bệnh, tử, sầu não, ta thán, đau khổ, buồn phiền và thất vọng. Toàn thể khối đau khổ phát sanh như thế ấy. Lúc bấy giờ, đã thấu hiểu ý nghĩa của điều này, Đức Thế Tôn đọc lên bài kệ hoan hỷ như sau. Quả thật vậy, khi các chân lý phát hiện hiển nhiên đến bậc thánh nhân, đã kiên trì cố gắng và suy niệm thâm sâu, bao nhiêu hoài nghi đều tan biến, vì vị này đã thấu triệt chân lý cùng với các nguyên nhân. Khoảng canh giữa trong đêm, Đức Phật suy niệm về thập nhị nhân duyên theo chiều ngược lại như sau. Khi nguyên nhân này không còn, thì hậu quả này cũng không còn. Với sự chấm dứt của nhân này, quả này cũng chấm dứt. Với sự chấm dứt của vô minh, hành chấm dứt. Với sự chấm dứt của hành, thức chấm dứt. Với sự chấm dứt của thức, danh sắc chấm dứt. Với sự chấm dứt của danh sắc, lục căn chấm dứt. Với sự chấm dứt của lục căn, xúc chấm dứt. Với sự chấm dứt của xúc, thọ chấm dứt. Với sự chấm dứt của thọ, ái chấm dứt. Với sự chấm dứt của ái, thủ chấm dứt. Với sự chấm dứt của thủ, hữu chấm dứt. Với sự chấm dứt của hữu, sanh chấm dứt. Với sự chấm dứt của sanh, bệnh, tử, sầu não, ta thán, đau khổ, buồn phiền và thất vọng chấm dứt. Như thế ấy, toàn bộ khối đau khổ chấm dứt. Lúc bấy giờ, đã thấu hiểu ý nghĩa của điều này, Đức Thế Tôn đọc lên bài kệ hoan hỷ như sau. Quả thật vậy, khi các chân lý phát hiện hiển nhiên đến bậc thánh nhân, đã kiên trì cố gắng và suy niệm thâm sâu, bao nhiêu hoài nghi đều tan biến, vì vị này đã thấu triệt sự tận diệt các nguyên nhân. Đến canh 3, Đức Thế Tôn suy niệm về pháp tùy thuộc phát sanh, theo chiều xuôi và chiều ngược như sau. Khi nhân này có, thì quả này có. Với sự phát sanh của nhân này, quả này phát sanh. Khi nhân này không có, thì quả này không có. Với sự chấm dứt này, quả này chấm dứt. Tùy thuộc nơi vô minh, hành phát sanh. Như thế ấy, toàn thể khối đau khổ phát sanh. Với sự chấm dứt của vô minh, hành chấm dứt. Như thế ấy, toàn bộ khối đau khổ chấm dứt. Lúc bấy giờ, đã thấu hiểu ý nghĩa của điều này,
Đức Thế Tôn đọc lên bài kệ hoan hỷ như sau: Quả thật vậy, khi các chân lý phát hiện hiển nhiên đến bậc thánh nhân đã kiên trì cố gắng và suy niệm thâm sâu, thì Ngài vững vàng phá tan dây cánh của ma dương, cũng như ánh sáng thái dương phá tan đêm tối và rọi sáng bầu trời. Tuần thứ nhì. Tuần lễ thứ nhì trải qua một cách bình thản, nhưng trong sự yên lặng ấy, Đức Phật đã ban truyền cho thế gian một bài học luân lý quan trọng. Để tỏ lòng tri ân sâu xa đối với cây bồ đề vô tri vô giác đã che mưa đỡ nắng cho Ngài suốt thời gian chiến đấu để thành đạt đạo quả, Ngài đứng một khoảng xa để chăm chú nhìn cây bồ đề trọn một tuần không nháy mắt. Noi theo gương lành cao quý và để kỷ niệm sự thành công dễ dàng, hàng tín đồ của Đức Phật đến ngày nay vẫn còn tôn kính chẳng những chính cây ấy mà đến các cây con, cháu của cây ấy. Tuần thứ ba. Vì Đức Phật không rời nơi trú ngụ mà vẫn còn quanh quẩn ở cội bồ đề, nên chư thiên lúc bấy giờ còn nghi ngờ, không biết Ngài đã đắc quả Phật hay chưa. Đức Phật đọc được tư tưởng ấy, dùng oai lực thần thông tạo một đường kinh hành quý báu và đi lên đi xuống thiền hành suốt trọn tuần. Tuần thứ tư. Trong tuần lễ thứ tư, Đức Phật ngự trong Bảo Cung, cái phòng bằng ngọc, trong ý nghĩ cái phòng quý báu, để suy niệm về những điểm phức tạp của vi diệu pháp, giáo lý cao siêu. Kinh sách ghi nhận rằng khi Ngài suy tưởng về lý nhân quả tương quan, bộ khái luận thứ 7 của tạng vi diệu pháp, tâm và thân Ngài trở nên hoàn toàn tinh khiết, và do đó phát tỏa ra một vầng hào quang 6 màu. Tuần thứ năm. Trong tuần thứ năm, Đức Phật ngồi với cội Achapala trứ danh, chứng nghiệm hạnh phúc giải thoát. Vào cuối tuần, khi Ngài xuất ra khỏi trạng thái siêu thế ấy, có một vị Bà La Môn ngã mạn đến gần, chào hỏi theo lễ nghi rồi nói: Này tôn giả Gotama, đứng về phương diện nào ta trở thành một thánh nhân, và những điều kiện nào làm cho ta trở thành thánh nhân? Để trả lời, Đức Phật đọc lên bài kệ: Người kia đã xa lánh mọi điều xấu xa tội lỗi, không còn ngã mạn, đã thanh lọc mọi ô nhiễm, thu thúc lục căn, thông suốt các pháp học, và đã chân chánh sống đời phạm hạnh thiêng liêng. Người ấy được coi là thánh nhân. Đối với người ấy không còn có sự bồng bột dầu ở nơi nào trên thế gian. Theo bản chú giải Túc Sanh truyện, cũng trong tuần lễ này, 3 người con gái của Ma Dương, Tanya, Arati và Raga, cố gắng lấy nhan sắc quyến rũ Đức Phật nhưng thất bại. Tuần thứ 6. Từ cây Achapala, Đức Phật sang qua cây Mukhalinda và ngự tại đây một tuần lễ để chứng nghiệm hạnh phúc giải thoát. Bỗng nhiên có một trận mưa to kéo đến, trời sẫm tối, dưới lớp mây đen nghịch và gió lạnh thổi suốt nhiều ngày. Vào lúc ấy, cây Mukhalinda, mãng xà dương, từ ổ chung ra, uốn mình quấn xung quanh Đức Phật 7 vòng và lấy cái mỏ to che trên đầu Ngài. Nhờ vậy mà mưa to gió lớn không động đến thân Đức Phật. Đến cuối ngày thứ 7, thấy trời quang mây tạnh trở lại, Mukhalinda tháo mình trở ra và bỏ hình rắn, hiện thành một thanh niên, chắp tay đứng trước mặt Đức Phật. Đức Phật đọc bài kệ như sau: Đối với hạng người tri túc, đối với người đã nghe và đã thấy chân lý, thì sống ẩn dật là hạnh phúc. Trên thế gian, người có tâm lành, có thiện chí, người biết tự kiềm chế, thu thúc lục căn, đối với tất cả chúng sanh là hạnh phúc. Không luyến ái người, vượt lên khỏi dục vọng là hạnh phúc. Phá tan được thành kiến ngã chấp, quả thật là hạnh phúc tối thượng. Tuần thứ 7. Vào tuần thứ 7, Đức Phật bước sang cội cây Rajayatana và ở đó chứng nghiệm quả phúc giải thoát. Một trong những Phật ngôn đầu tiên. Xuyên qua nhiều kiếp sống trong vòng luân hồi, Như Lai thênh thang đi mãi, Như Lai mãi đi tìm mà không gặp,
Như Lai đi tìm người thợ cất cái nhà này. Lặp đi lặp lại đời sống quả thật là phiền muộn. Này hỡi người thợ làm nhà, Như Lai đi tìm được ngươi. Từ đây ngươi không còn cất nhà cho Như Lai nữa, tất cả sườn nhà đều gãy. Cây đòn dông của ngươi dựng lên cũng đã bị phá tan. Như Lai đã chứng nghiệm quả vô sanh bất diệt, và Như Lai đã tận diệt mọi ái dục. Vừa lúc bình minh, vào ngày Ngài chứng đắc quả vô thượng, Đức Phật đọc lên bài kệ hoan hỷ này, mô tả sự chiến thắng tinh thần vô cùng dễ dàng rực rỡ. Đức Phật nhìn nhận cuộc đi thênh thang bất định trong nhiều kiếp sống quá khứ đầy khổ đau phiền lụy. Đây cũng là sự kiện hiển nhiên, chứng minh niềm tin nơi thuyết tái sanh. Ngài phải đi bất định, và do đó phải chịu khổ đau, bởi vì chưa tìm ra người đã xây dựng cái nhà, tức cơ thể vật chất này. Trong kiếp sống cuối cùng, giữa khung cảnh cô đơn tịch mịch của rừng thiên, lúc đi sâu vào công trình hành thiền mà Ngài đã dày công trau dồi từ xa xôi trong quá khứ, trải qua cuộc hành trình bất định, Ngài khám phá ra anh thợ cất nhà hằng mong mỏi muốn biết. Anh thợ này không ở đâu bên ngoài mà ẩn tàng sâu kín trong Ngài. Đó là ái dục, sự tự tạo, một thành phần tinh thần luôn luôn ngủ ngầm bên trong tất cả mọi người. Ái dục xuất phát bằng cách nào thì không thể biết. Cái gì tạo ra, ắt ta có thể tiêu diệt. Vị kiến trúc sư đã tìm ra anh thợ cất nhà, tức đã tận diệt ái dục. Khi đắc quả A-la-hán, mà ý nghĩa được bao hàm trong những danh từ chấm dứt ái dục. Cái sườn của căn nhà tự tạo ấy là những ô nhiễm như tham, sân, si, ngã mạn, tà kiến, hoài nghi, giả dợi, phóng dật, không hổ thẹn tội lỗi, những hành động bất thiện, không ghê sợ hậu quả của hành động bất thiện. Cây đòn dông chịu đựng cái sườn là vô minh, căn nguyên xuất phát mọi dục vọng. Phá vỡ được cây đòn dông vô minh bằng trí tuệ là đã làm sập được căn nhà. Sườn và đòn dông là vật liệu mà anh thợ dùng để xây cất cái nhà không đáng cho ta ham muốn. Nếu hết vật liệu, tất nhiên anh thợ không còn cất nhà được nữa. Khi nhà đã bị phá vỡ tan tành, thì cái tâm mà trong câu chuyện không được đề cập đến đã đạt đến trạng thái vô vi, vô sanh bất diệt, niết bàn. Tất cả những gì còn tại thế đều phải bị bỏ lại phía sau, và chỉ còn cái trạng thái siêu thế niết bàn.